Để đánh được nước Ngụy, Hàn Tín phải vượt qua Hoàng Hà. Khi xuất binh, Hàn Tín đóng quân ở bờ Tây Hoàng Hà. Ông lệnh cho binh lính tập kết rất nhiều thuyền chiến, vờ như mình sẽ vượt sông từ vị trí này. Nhưng thực ra đó chỉ là kế dương đông kích tây. Lại nói, ở cuối phần 2 có kể về việc Hàn Tín đưa đối sách Quang Trung để giúp Lưu Bang đoạt thiên hạ, bắt đầu bình định Quang Trung, từ vùng đất này làm bàn đạp rồi tiến về phía đông diệt Hàn Vũ. Về mặt chiến lược là như vậy, còn về mặt chiến thuật, Hàn Tín đã đưa cho Lưu Bang một chú ý. Đó là minh tu sạn đạo, ám độ Trần Thương, vờ sửa sạn đạo, lén vượt Trần Thương. 1. Hàn Tín sửa sạn đạo lén vượt Trần Thương. Trong sử ký không có 8 chữ minh tu sạn đạo, ám độ Trần Thương, vờ sửa sạn đạo, lén vượt Trần Thương, nhưng chủ ý này là của Hàn Tín. Trong sử ký Cao Tổ bản kỷ có ghi rằng, tháng 8 năm Hán Vương thứ nhất tháng 8 năm 206 trước công nguyên, Lưu Bang đã dùng kế của Hàn Tín từ vùng Cố Đạo sau đó qua đường Trần Thương để tiến vào Tam Tần. Lúc này quân của Chương Hàm xảy ra trận chiến với quân Hán ở Trần Thương. Sau đó Chương Hàm thất bại chạy về đô thành của mình là Phế Khâu rồi tự sát ở đó. Tư Mã Hân, Đổng Ế cũng lần lượt đầu hàng. Đất Tam Tần trên cơ bản được bình định như vậy. 2. Chư hầu nổi loạn, Hạng Vũ lâm nguy. Lưu Bang bình định Tam Tần vào tháng 8 năm 206 trước công nguyên. Nhưng trước đó Trung Quốc đã chiến loạn khắp nơi. Tháng 8 năm 206 trước công nguyên, Hạng Vũ phong đất cho 18 lộ chư hầu. Đến tháng 4 năm 206 trước công nguyên, các chư hầu trở về đất phong của mình. Nhưng đến tháng 5 năm 206 trước công nguyên, ở đất Tề đã xảy ra nổi loạn. Khi đó đất Tề được Hạng Vũ phân cho 3 người là Liêu Đông Vương, Tế Bắc Vương và Tề Vương, nhưng thực quyền lại nằm trong tay Điền Vinh. Điền Vinh giết 2 người, đuổi 1 người, cho nên lúc này phía Đông Bắc là nước Tề trở thành kẻ địch rất mạnh của Hạng Vũ. Sau khi Lưu Bang bình định đất Tần không lâu, ở Trung Nguyên cũng phát sinh phiến loạn ở nước Triệu. Trần Dư và Trương Nhĩ có mâu thuẫn rất lớn. Trương Nhĩ được Hạng Vũ phong làm Thường Sơn Vương chiếm giữ đất Triệu. Trần Dư rất tức giận mới liên kết với Triệu Vương, trước đây là Triệu Vương Hiết tấn công Trương Nhĩ khiến Trương Nhĩ bỏ chạy. Nước Triệu nằm ở phía bắc của nước Sở do Hạng Vũ nắm quyền. Lúc này nhìn trên bản đồ, phía tây của Hạng Vũ là Quang Trung có Lưu Bang nổi loạn, phía đông bắc là nước Tề có Điền Vinh nổi loạn, phía bắc thì có Triệu Vương Hiết và Trần Dư gây phiến loạn. Vậy nên đối với Hạng Vũ mà nói, ông phải đưa ra lựa chọn là đánh Lưu Bang ở phía tây, đánh Điền Vinh ở đông bắc, hay là đánh Trần Dư và Triệu Vương Hiết ở phía bắc. Khi Hạng Vũ còn đang chần chừ chưa quyết thì Trương Lương lên ngựa đến gặp Hạng Vũ nói rằng, trước đây Sở Hoài Vương nói ai đến Quang Trung trước thì sẽ làm vương. Lưu Bang chẳng qua chỉ muốn làm Quang Trung vương mà thôi. Lưu Bang vẫn sẽ mãi mãi thần phục Hạng Vũ. Vũ tin thật mới chọn đánh Điền Vinh ở Đông Bắc. Điền Vinh không phải là đối thủ của Hạng Vũ nên rất nhanh bị Vũ đánh bại. Điền Vinh chạy đến Bình Nguyên, sau đó bị bách tính nơi đây giết chết. Theo lý thông thường, khi Điền Vinh mất thì nước Tề cơ bản bình định xong. Nhưng Hạng Vũ lại mắc 2 sai lầm ở đất Tề là giết nghĩa đế Sở Hoài Vương và đồ sát thường dân khi chiếm được thành. Còn về Lưu Bang sau khi chiếm được Quang Trung, ông nhân cơ hội Hạng Vũ đánh Tề, Lưu Bang xuất binh tiến vào Trung Nguyên. Tháng 8 năm 206 trước công nguyên, Lưu Bang bình định Quang Trung. Đến tháng 10 năm 206 trước công nguyên, Hà Nam Vương Thân Dương đất thuộc nước Ngụy thời Chiến Quốc đầu hàng Lưu Bang. Đến tháng 11 năm 206 trước công nguyên, Lưu Bang chiếm được nước Hàn. Vào tháng 3 năm sau, tức tháng 3 năm 205 trước công nguyên, Lưu Bang đánh Ngụy Báo, sau đó Ngụy Báo đầu hàng. Lưu Bang tiếp tục tiến về đông đánh chiếm được Triêu Ca đô thành nước Vệ thời Chiến Quốc. Lưu Bang chiếm được Quang Trung, nước Ngụy, nước Hàn, cho nên đất đai mà ông chiếm được rất rộng lớn. Lưu Bang đã hình thành thế uy hiếp rất lớn đối với Hạng Vũ. Khi Lưu Bang tấn công về đông rất thuận lợi, Hạng Vũ lại phạm 2 sai lầm nghiêm trọng như đã nói ở trên. Thế là Lưu Bang nhân cơ hội phát hịch văn thảo phạt Hạng Vũ. Hịch văn của Lưu Bang vừa đưa ra thì nhất hô bách ứng một lời hiệu triệu, 100 lời đáp ứng. Rất nhanh sau đó Lưu Bang đã tập hợp được 56 vạn quân chư hầu. Sau đó tấn công đô thành của Hạng Vũ là Bành Thành. Sau khi nghe tin, Hạng Vũ cấp tốc lãnh 3 vạn tinh binh lui về cứu Bành Thành.
Lưu Bang không phải là đối thủ của Hạng Vũ, cho nên 56 vạn quân của Hán Vương bị 3 vạn tinh binh của Tây Sở Bá Vương đánh cho tan tác. Lưu Bang thảm bại chạy về Quan Trung. Chư hầu thì trở mặt Lưu Bang, quay về với Hạng Vũ. Lúc này Trương Lương lại phải nhắc Lưu Bang rằng, muốn đoạt thiên hạ, không có Hàn Tín thì không thể làm được gì. Hàn Tín sau khi nhậm chức đại tướng quân hầu như không có ghi chép về việc lãnh binh trong vòng khoảng 1 năm. Bây giờ Lưu Bang cho Hàn Tín lãnh binh bắt đầu đánh trận. Trước trận chiến Bành Thành, liên minh chư hầu đứng cùng Lưu Bang, nhưng sau khi 56 vạn quân của Hán Vương bị 3 vạn tinh binh của Hạng Vũ đánh bại tan tác, những vương, chư hầu vốn liên minh với ông bây giờ lại phản bội. Người đầu tiên phản bội là Ngụy Báo Quốc vương nước Ngụy. Lưu Bang phái Hàn Tín đi đánh 3 nước Ngụy, Đại và Triệu. Hàn Tín từ đây có cơ hội thi triển tài năng quân sự của mình. 3. Bơi thùng gỗ qua sông đánh Ngụy. Tháng 8 năm 205 trước công nguyên, Hàn Tín xuất binh từ ải Hàm Cốc, sau đó bắt đầu chinh phạt nước Ngụy. Trận này Hàn Tín đánh vô cùng đẹp mắt. Nước Ngụy là một trong chiến quốc thất hùng. Những năm đầu chiến quốc là một quốc gia hùng mạnh nhất Trung Nguyên. Nhưng trong 1 tháng, Hàn Tín đã hạ được nước Ngụy. Để đánh được Ngụy Báo, Hàn Tín phải vượt qua Hoàng Hà. Khi xuất binh, Hàn Tín đóng quân ở bờ Tây Hoàng Hà. Ông lệnh cho binh lính tập kết rất nhiều thuyền, vờ như mình sẽ vượt sông từ vị trí này. Ngụy Báo hễ thấy thuyền của Hàn Tín toàn bộ tập trung ở bờ Tây Hoàng Hà, ông đem tất cả thuyền quân mình di chuyển đến bờ Đông, thiết lập hệ thống phòng thủ để chờ Hàn Tín. Kết quả Hàn Tín sử dụng chiến thuật dương đông kích tây. Hàn Tín phái quân đội chủ lực thực sự của ông di chuyển 80 dặm 40 cây số về hướng bắc đến một nơi là Hà Dương. Từ địa phương này, ông ra lệnh cho binh lính dùng cây lớn để làm thùng gỗ. Binh lính ngồi trong thùng gỗ âm thầm vượt Hoàng Hà. Qua được Hoàng Hà, quân Tín đánh trực tiếp vào An Ấp vốn là đô thành của nước Ngụy thời chiến quốc. Khi đó Ngụy Báo đang đối diện sông Hoàng Hà để chờ tấn công quân Tín. Ai ngờ đằng sau xuất hiện một cánh quân Hán. Ngụy Báo lập tức quay đầu cho binh lính nghênh chiến. Kết quả quân của Báo bị quân của Tín đánh bại. Sau khi đánh bại Ngụy Báo, trong vòng 1 tháng Hàn Tín đã bình định được nước Ngụy. Tài năng quân sự của Hàn Tín là không phải bàn cãi. Ban đầu ông đưa chiến thuật Minh tu sàng đạo, ám độ trần thương cho Lưu Bang, khiến Hán Vương lấy được Quan Trung. Còn khi ông cầm binh, dù là binh già lương yếu, nhưng trong vòng 1 tháng đã bình định được nước Ngụy với kế sách thùng gỗ vượt sông. Sau khi tiêu diệt được nước Ngụy, Hàn Tín nhanh chóng hạ nước Đại. Tiếp theo lại tiến lên phía Bắc để diệt nước Triệu. Lúc này binh Tín đã mỏi mệt, lương thảo không còn nhiều. Hàn Tín với hơn 1 vạn quân già yếu mỏi mệt liệu có thể đánh được 20 vạn quân Triệu đang còn khỏe và lương thảo đầy kho hay không? Kính mời quý độc giả đón xem phần 4 tiếp theo trên kênh Xe Hay V88. Video của chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới Xe Hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh nhé. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.